Toyota Pro 2020 nâng cấp Smart Key nhá. Đi xa tự động khóa cửa, gập gương lên kính này. Đấy, tự động khóa cửa. Kính nào quên nó sẽ tự động lên nhá. Bộ này cắm rắc zin 100%, chìa Toyota mới rất đẹp này. Kính nào quên nó sẽ tự động lên. Lên từng kính một. Kiểm tra từng kính, kính nào quên nó tự động lên. Rất là tiện. Kính trước đang rút công tắc nha, là không lên được. Bấm rút nút khóa là lổ này. Để lổ từ xa ấy. Đi xa tự khóa đến gần tự mở. Con này đang nâng cấp cam 360 màn hình Android ZTEC. Rồi kính này không lên vì là nó đang rút rắc ra. Đấy. Khởi động nhanh một chạm này, không phải cắm chìa, là không phải đạp phanh nhá. Đấy, giống zin này. Đạp phanh thì lổ máy. Đấy, không phải cắm chìa nữa nhá. Ok. Đấy, đang lên màn cam 360 rồi. Tôi tắt máy này. Đấy. Màu từ xa này, bấm rút nút khóa này nhá. Đấy. Đấy, muốn tắt bấm giữ nút khóa này là tắt này. Đấy, ok. Rồi, mặt dưỡng này, mặt dưỡng chuẩn zin luôn nhé.